2-1 thì quay. Quay người. Quay người. Cái biển này chẳng quay được nhau. Cái mặt tròn. Quay đi, còn có mấy phút rồi thôi. Không. Đâu? Bắn chưa? 5-9 rồi anh em ạ. Đã đúng giờ rồi bắn mà. Nó... Ôi, bắn đâu ấy? Đến rồi đấy. Ôi. Này mà là tầm cao đây á? Tầm cao đấy. Thấp chết. Mấy điện có những quả là tầm cao và đây là quả tầm thấp. Nó vào xấu đấy. 15 phút thì ông phải từ từ thì đẹp luôn thì lấy gì mà xem. Đẹp đẹp như bọn Trung Quốc được. Ngáo à? Mà đó là bắn pháo hoa nghệ thuật rồi. Đấy, những quả như thế là quả ga cao đấy. Đẹp nhỉ? Đi xa thì đi anh Dũng ơi. Rồi, đứng đây thôi. Gần của anh Dũng ạ.